Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Vào Bếp Cùng Thanh. Món giò thủ, còn được gọi là giò xào, một biểu tượng truyền thống của mâm cỗ Tết, là sự kết hợp tinh tế giữa độ giòn của tai heo, mũi heo, độ bùi của lưỡi, béo của mỡ, kết hợp với độ cay của tiêu hạt làm kích thích vị giác ngon miệng mà không bị ngán. Mỗi miếng giò thủ dai có độ kết dính tốt, thấm đều gia vị, tạo nên hương vị đặc trưng, hấp dẫn và đậm đà, khiến món ăn trở thành một phần không thể thiếu trong bữa tiệc sum vầy đầy ý nghĩa. Nào, mời các bạn vào bếp và làm món ăn này với mình nha! Ở đây thì mình có 1 kg tai heo và mũi heo, 400 g lưỡi heo, tổng cộng là mình có 1,6 kg. Mình sẽ chuẩn bị gia vị ở đây có hạt nêm, muối, đường, bột ngọt, nước mắm, hạt tiêu, hành tỏi, gừng, nấm mèo, hành tây, một ít lá chuối và một cái khuôn để ép. Đầu tiên, mình sẽ sơ chế tai heo và mũi heo nha. Cho vào đây 1 muỗng canh muối, 2 muỗng canh giấm và khuấy đều lên. Mình sẽ cho phần tai heo và mũi heo ngâm trong vòng 20 phút. Sau đó thì lấy dao cạo thật sạch phần da và rửa lại thật sạch với nước nha. Còn về phần lưỡi heo thì mình trụng nước sôi cho phần màng trắng bong ra và vớt ra cạo thật sạch là được. Còn phần hành tỏi thì mình giã ra lấy nước, bỏ xác hành tỏi nha các bạn. Nấm mèo thì mình ngâm nở, rửa sạch và cắt to nha. Mình sẽ ướp vào nấm mèo 1 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê hạt nêm. Rồi mình trộn đều lên nha. Sau khi sơ chế xong thì mình luộc nha các bạn. Mình cho vào đây 1 muỗng canh muối, 2 miếng gừng và 1 củ hành tây cho thịt được thơm hơn nha. Rồi mình cho tai heo, mũi heo và lưỡi vào luộc ngay khi mà nước còn lạnh, để giúp cho thịt chín từ từ và phần da bên ngoài không bị thâm. Mình sẽ luộc vừa chín tới, không luộc mềm quá vì mình còn công đoạn xào nữa nha các bạn. Mình sẽ luộc khoảng 15 phút, tính từ khi nước sôi nha. Mình sẽ chuẩn bị 1 thau nước đá để vớt thịt ra cho thịt được giòn nha. Rồi mình sẽ để cho thịt nguội. Sau khi thịt nguội thì mình vớt ra và đem rửa sạch lại một lần nữa nha. Lúc này bạn xem kỹ bên bề mặt của mũi heo, lưỡi heo và bên trong tai heo còn bẩn không thì mình nên cạo lại cho thật kỹ và rửa sạch hết chất bẩn nha. Tiếp theo thì mình cắt thịt ra luôn. Mình xắt miếng vừa ăn thôi, không dày quá cũng không mỏng quá nha. Sau khi mà xắt thịt xong thì mình ướp gia vị luôn nha các bạn. Mình cho vào đây 1 muỗng canh hạt nêm, 1,5 muỗng canh đường, nửa muỗng canh muối, 1 muỗng cà phê bột ngọt, 2 muỗng canh nước mắm, 3 muỗng canh nước cốt hành tỏi. Mình trộn đều lên và để 30 phút cho thịt thấm gia vị. Phần tiêu thì mình rang cho thơm, đập dập và bỏ vào sau cùng sau khi mình xào xong nha các bạn. Bây giờ mình ướp 30 phút xong rồi nè. Mình chuẩn bị một cái chảo lớn, cho vào một ít dầu và phi tỏi lên cho thơm. Cho thịt vào đảo đều với mức lửa lớn. Thơm quá các bạn ơi! Mình đảo đều cho đến khi thấy thịt ra mỡ và một lớp gelatin ở trong da chảy ra
thì mình giảm lửa vừa và tiếp tục đảo trong vòng 15 phút. Và bây giờ thì mình mới cho phần nấm mèo vào, đảo đều trong 5 phút cho nấm chín. Lúc này mình sẽ tắt bếp và cho tiêu vào nha. Mùi thơm của tiêu rang cùng với mùi thịt thật hấp dẫn quá các bạn ơi. Mình dùng một miếng lá chuối lót vào khuôn. Nếu không có thì mình dùng màng bọc thực phẩm cũng được. Khuôn này bạn mua ở ngoài chợ bán sẵn cũng rất là tiện. Các bạn cho thịt vào. Nếu thích, bạn có thể cho thêm tiêu hạt, tùy thuộc vào khẩu vị của mỗi gia đình mình nha. Khi mà khuôn đã đầy rồi thì mình dùng miếng nắp chặn lại, rồi ép vặn, vít từ từ cho thịt nó được nén chặt. Rồi mình để khoảng nửa tiếng sau, mình ép thêm một lần nữa. Đợi thịt nguội mới để vào tủ lạnh nha các bạn. Mình để khoảng 4 tiếng là có thể dùng được rồi nha. Bây giờ mình sẽ tháo ra cho các bạn xem nha. Mình vặn vít ra rồi tháo phần nắp chặn ở trên, tháo luôn phần chặn ở dưới. Dùng lực đẩy từ từ sẽ tách khuôn được một cách dễ dàng. Cách khoanh ra, các bạn nhìn khoanh giò nè, rất là chắc. Cây chả có hình trụ tròn hoàn hảo luôn. Các bạn thấy dễ không nào? Mình ăn thử nha. Chả rất là thơm ngon, vị vừa vặn lắm luôn. Có thể chấm thêm muối tiêu chanh cho đậm đà hơn, hoặc ăn kèm với dưa món, kim chi, hoặc các loại dưa chua đều ngon và hấp dẫn. Chúc các bạn làm món giò thủ thật ngon và dễ dàng cho ngày Tết này nha. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem. Bấm like và đăng ký kênh để xem được nhiều món ăn mới từ mình nha. Xin chào và chúc các bạn một năm mới tràn đầy sức khỏe.